Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi sử dụng tuyệt chiêu bạo vũ lê hoa châm đả thương hai vị cung phụng kia, ngay khi Đường Tam đánh ra một đòn tuyệt sắc cuối cùng kết thúc sinh mệnh của hai huynh đệ Thiên Quân và Hả Ma Đấu La, thì bất ngờ bị một đòn công kích của Kim Ngạc Đấu La hất bay ra xa. Ngay sau đó, khi chỉ còn 3 phần công lực gắng lấy thanh tam xoa kích che chắn trước người, hắn đã bị vị nhị cung phụng thực lực 98 cấp kia hoàn toàn áp chế. Ngay khoảnh khắc hồn kỹ thứ 6 của Hoàng Kim Ngạc Vương phóng đến, tính mạng của Đường Tam tự như ngàn cân treo sợi tóc. Hắn lúc này trở nên vô cùng bất lực, thậm chí chính bản thân cũng đang hồi tưởng về những người thân thích. Giây phút này đây, dù cho tất cả các vị đường chủ đường môn có lao đến ngăn cản cũng đều bị công kích của Kim Ngạc Đấu La hất bay ra xa. Và rất may, trong tích tắc cuối cùng, viện quân của Hạo Thiên Tông đã đến kịp. Khoảnh khắc Hạo Thiên Truy văng ra, phá nát hư ảnh cá sấu khổng lồ cùng hàng trăm cây truy đập tan chiến trường lúc này, thật khiến cho người xem cảm thấy rùng mình. Lúc này, nghe tin Đường Tam bị thương, đại sư đang dẫn theo Hoàng đế Tuyết Băng chạy trốn công kích của Quang Linh Đấu La đã vô cùng lo lắng. Bất luận là vị Tân Vương Tuyết Băng của Thiên Đấu Đế Quốc hay là Qua Long Nguyên Soái, lúc này sắc mặt đều đại biến. Tình huống chớp mắt chỉ có thể nói lên một vấn đề, đó chính là quân đội của bọn họ nhảy vào trong Gia Lăng Quan, toàn quân đều đã bị tiêu diệt. Hơn nữa, cộng thêm đám binh lính bị tử thương lúc công thành, tổng số thương vong sợ rằng đã vượt hơn 10 vạn rồi. Ở phía trước tường thành Gia Lăng Quan, Quang Linh Đấu La như đã có tính toán sẵn. Lúc này, sau khi ngắm trúng mục tiêu, mũi tên nhanh chóng được phóng ra từ cây cung tinh xảo trên tay nàng. Nương theo đó, Lam Quan xanh biếc mang theo hồn lực mạnh mẽ phi thẳng về phía người cầm đầu đại quân Thiên Đấu. Ngay khi mũi tên của vị cũ cung phụ Vũ Hồn Điện được phóng thích, Độc Cô Bác toàn lực ứng phó đã xuất ra vũ hồn chân thân của mình. Hư ảnh 7 con bích lên xà hoàng to lớn rất nhanh theo hồn lực phóng thích mà xuất hiện. Không dừng lại ở đó, từ sau lưng ông, một hư ảnh khổng lồ tựa Tu La địa ngục nổi bật với đôi mắt đỏ rực cũng hiện ra. Nên theo hồn kỹ được Độc Đấu La phát động, quần xám màu xanh bao quanh ông nhanh chóng đón lấy đòn công kích mà Quang Linh Đấu La vừa mới phóng đến. Lúc này, ở phía bên kia, cho dù là Kim Ngạc Đấu La đã đem không ít lực lượng dùng để ngăn cản đám cường giả của Thiên Đấu Đế Quốc, nhưng mà con Hoàng Kim Ngạc Ngư kia của hắn dù sao cũng là một cái hồn kỹ thứ 6, lại được 98 cấp hồn lực rót vào, đủ thấy nó mạnh mẽ cỡ nào, nhưng cũng bị người kia một kích nghiền nát, làm cho sắc mặt của vị nhị cung phụng không khỏi đại biến, định thần nhìn kỹ về phía người mới đến. Người đứng chắn trước mặt Đường Tam lúc này bắn ra uy áp tứ phía, nhìn qua kinh nghị giống như một vị thượng cổ ma thần vậy. Thanh truy khổng lồ kia bên trên khắc sâu hoa văn kim sắc, hơn nữa còn có một tầng hoa văn màu trắng quỷ dị ẩn hiện cũng mang theo uy thế ngập trời. Người tới không phải ai khác, chính là người từng được xưng tụng là phong hào Đấu La, trẻ tuổi nhất Đấu La đại lục, phụ thân của Đường Tam, có được phong hào Hạo Thiên cao nhất Hạo Thiên Tông, không ai khác chính là Hạo Thiên Đấu La Đường Hạo. Đường Hạo dường như khôi phục lại trình độ đỉnh cao, khuôn mặt âm lãnh giống như do huyền thiết tạo nên, âm thanh lạnh lùng nói: "Nơi này giao hết cho ta, các ngươi trước hết lui lại đi, đại ca, chuyện trong thành giao lại cho ngươi." Được. Thanh âm của Khiếu Thiên Đấu La Đường Khiếu chợt vang lên sau lưng Đường Tam, bóng dáng của hắn cũng đã xuất hiện. Đi theo phía sau hắn còn có hơn 100 tên trung niên, đồng dạng cầm theo Hạo Thiên truy trên tay, phóng nhanh bay qua khỏi tường thành, thẳng tiến vào bên trong Gia Lăng Quan. Người của Hạo Thiên Tông đến cũng không có nhiều, tính luôn cả tông chủ Hạo Thiên Tông Khiếu Thiên Đấu La Đường Khiếu, tổng cộng cũng chỉ có 101 người, nhưng cũng chính 101 người này lại có thể ngăn chặn hoàn toàn bước tiến của địch nhân. Trên tường thành, đứng đối diện với Đường Hạo, Kim Ngạc Đấu La hừ lạnh một tiếng khẽ quát: "Hạo Thiên Tông, hay cho một cái Hạo Thiên Tông, không nghĩ đến đám rùa đen sụp cổ các ngươi cũng có ngày xuất hiện lại. Ngươi là cái thá gì mà dám cùng lão phu nói chuyện? Cho dù là Đường thần có ở đây cũng phải gọi ta một tiếng tiền bối. Hãy mau xưng tên đi, lão phu không lấy mạng kẻ vô danh." Đường Hạo hừ một tiếng xem thường hùng hồn đáp lại: "Có chí không cần tuổi cao, vô chí sống uổng trăm năm. Bằng vào ngươi mà cũng xứng nhắc đến tên của gia gia ta sao? Thiên đạo lưu đâu rồi, kêu hắn đến đây ứng chiến đi. Dựa vào ngươi còn không xứng." Kim quang chói mắt từ trên người Kim Ngạc Đấu La chợt bộc phát ra, hư ảnh cá sấu khổng lồ xuất hiện sau lưng hắn. 9 cái hồn hoàn trên người phát ra quang mang lóng lánh, trong đó cái hồn hoàn cuối cùng cũng là màu đỏ, cùng với màu sắc hồn hoàn trên người Đường Hạo là hoàn toàn giống nhau. Đường Hạo quấy lên một tiếng: "Đến đây đi, ta sẽ cho ngươi biết cái gì gọi là sống uổng trăm năm. Tiểu Tam, nhìn rõ một chút, đây mới là uy lực chính thức của Hạo Thiên truy của Hạo Thiên Tông chúng ta." Đến đây thì cũng hết tập 239 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.